Vậy bây giờ chúng ta đang ở cửa hàng chung để đến đây. Tất cả chúng ta phải làm là đăng nhập. Chúng ta sẽ ở trong bảng điều khiển của chúng ta và rồi chúng ta sẽ đi vào lựa chọn cuối cùng trên bảng quản trị. Cài đặt và sau đó có thể trong thiết lập cửa hàng chung. Vậy phần đầu tiên ở đây có tên trang chủ trang nhà gặp một mô tả ẩn trong khách hàng. Email. Vậy tên cửa hàng ở đây, chúng tôi đã chọn nó trước và anh có thể thay đổi nó bất cứ lúc nào. Điều duy nhất để ghi chú là nếu anh thay đổi chỗ này ở đây sẽ không thay đổi nhà. Danh hiệu trang ở đây và trang nhà đã gặp mô tả hoặc những thứ máy tìm kiếm sẽ xảy ra. Được dùng để tiếp tục và danh hiệu kết quả tìm kiếm sẽ là cho một trang hay trong trường hợp này. Trang nhà cho cửa hàng của anh. Vậy hãy đi trước và cho anh thấy điều đó có nghĩa là gì. Ở đây chúng ta có ảnh của kết quả tìm kiếm. Chúng ta có 6 áo thun và chúng ta có áo thun nóng nhất trên mạng. Vậy lựa chọn đầu tiên là nơi tôi thực sự đi trước và cho cô thấy chính xác vị trí của trang. Và mô tả trang. Hãy chắc rằng họ có những thứ liên quan đến trang của anh bởi vì tất cả những gì trong tất cả đều nhớ rằng anh sẽ làm. Có một thị trường thích hợp và cô muốn tiếp thị một cách hiệu quả. Với tất cả những gì trong đầu trong danh hiệu trang chủ tôi sẽ đặt một thứ liên quan đến cửa hàng của chúng tôi. Kỹ năng học được với nó 100% cô tông. Vậy bây giờ ở khu vực thứ hai nơi nó nói mô tả đã gặp tôi sẽ đưa vào mô tả. Ngay dưới tất cả thông tin này chúng ta có email và email khách hàng và sự khác biệt. Giữa hai người là tài khoản email là email mà nhân viên bán hàng sẽ liên lạc với cô từ. Email của khách hàng là người mà khách hàng sẽ thấy khi anh gửi cho họ một email như ví dụ nếu anh gửi cho họ xác nhận lệnh. Vậy một điều mà cô có thể muốn làm là thoát khỏi phần mở rộng email quảng cáo và thực sự có một công việc kinh doanh. Phần mở rộng để nó có thể là thứ gì đó giống như thông tin về kỹ năng học được từ đồng chí. Đây sẽ cho anh một hình ảnh chuyên nghiệp hơn. Nó sẽ khiến khách hàng thoải mái hơn khi tiếp tục làm ăn với anh và trang web của anh. Vậy một cách để làm điều đó là làm một cuộc tìm kiếm Google nhanh cho việc kinh doanh email và cô sẽ thấy rằng cô có nhiều lựa chọn khác nhau. Vậy là anh có tên Gmail. Nhiều người khác đã đi trước và đi đến hai lựa chọn đầu tiên là Yahoo và Gmail. Vậy là nó là một hệ thống ứng dụng mà cô có thể bắt đầu bằng cách nhấp vào nút tay phải ở đây. Và cuối cùng của tất cả những gì anh sẽ có một email kinh doanh mà anh có thể gửi vào email của anh. Khu vực hay anh có thể đến Yahoo và anh có thể nhận được email với họ và họ cho thấy email kinh doanh của anh. Lựa chọn ngay lập tức. Vậy khu vực kế tiếp là kho lưu trữ của anh và đảm bảo rằng tất cả thông tin này đều đúng. Tên pháp lý của anh là công việc, số điện thoại của anh, địa chỉ đường phố của anh với thành phố và địa điểm mật mã. Đất nước và bang chia sẻ thông tin này rất quan trọng bởi vì đây là nơi các cửa hàng hóa đang diễn ra. Để hóa đơn cho anh bất cứ thứ gì họ cần hóa đơn cho anh. Chúng ta đi xuống tiêu chuẩn và định dạng. Giờ trong khu vực này chúng ta có thể thay đổi thời gian hệ thống đơn vị mà chúng ta đang làm việc với nhau. Hệ thống hay hệ thống đo lường. Và chúng ta có thể thay đổi đơn vị cân nặng mặc định cho mỗi sản phẩm của chúng ta từ tờ OUNZ đến offset. Chúng ta cũng có thể thay đổi tiền tệ nếu chúng ta không dùng tiền Mỹ ở đây. Và sau đó xuống phía dưới chúng ta có thể thay đổi định dạng của lệnh nhưng tôi sẽ đề nghị cô không. Tất cả sẽ được tự động làm cho anh và dễ dàng tránh xa sự hỗn loạn. Bây giờ chúng ta đã đến phần phân tích Google ở đây. Đây là phần tài khoản phân tích Google nơi chúng ta có thể tiếp tục và dán mã từ Google. Phần mềm phân tích của họ có thể kiểm tra phân tích từ trang web này. Cách làm việc đó là đi trước và tìm kiếm nhanh về phân tích Google. Nhấp vào lựa chọn đầu tiên và cô đến trang này ngay đây và cô có thể vào trong. Góc phải và anh có thể bắt đầu bằng cách nhấp vào nút trên. Một khi cô đã trải qua tất cả thông tin trên trang web này, họ sẽ cho cô một mã và sau đó cô có thể rồi đặt mã đó ngay đây. Và cuối cùng cô có thể thay đổi mật khẩu của mình. Anh có thể làm mật khẩu đó được bảo vệ nếu không có hoặc anh có thể thay đổi mật khẩu nếu anh đã làm. Tạo ra một. Hãy chắc chắn rằng khi anh hoàn thành tất cả thông tin này anh bấm vào cứu. Nếu không nó sẽ không được cứu. Tôi sẽ gặp anh trên video kế tiếp.